Để móc mẫu vòng nguyệt quế này, mình sử dụng hai loại len. Một loại len có kích thước cỡ sợi là 2mm và một loại len có kích thước cỡ sợi là 1.5mm. Vì thế mình sẽ sử dụng hai loại kim. Một loại kim móc có kích thước là 3mm và một loại kim móc có kích thước 2mm. Ngoài ra mình sẽ sử dụng các phụ kiện đi kèm sau: vòng móc khóa, chuông nhỏ và dây treo điện thoại. Rồi bây giờ mọi người chuẩn bị kim và len cùng mình móc mẫu này nha. Mình sẽ sử dụng cái vòng của móc khóa này để móc cái phần nền của vòng nguyệt quế. Và len mình sẽ sử dụng là len có kích thước là 2mm cùng với kim có kích thước là 3mm. Chúng ta sẽ cột cái đoạn len này vào cái vòng này để cố định nó lại. Rồi mình sẽ lấy mũi móc đầu tiên, mình đưa kim qua vòng móc khóa nè, mình kéo len lên và móc một mũi bính. Sau khi có được mũi bính rồi, mình sẽ móc vào đây là các mũi đơn. Đây, mình sẽ móc một mũi đơn, đưa kim qua vòng móc khóa và cứ móc một mũi đơn như vậy. Mình sẽ móc cho đến khi mà cái vòng này nó đầy hết cái phần len này. Đó là len nó che phủ hết cái phần kim loại ha. Đây, sau khi mà mình đã móc cho nó đầy hết rồi nè, thì mình sẽ móc qua đây, móc vào mũi đơn đầu tiên á, một mũi dời để mình kết hàng. Sau đó chúng ta sẽ móc hàng móc thứ hai, thì mình sẽ móc lên 3 mũi bính. Mình qua chân móc tiếp theo, mình móc một mũi dời như thế này. Đó, rồi mình sẽ tiếp tục lặp lại là 3 mũi bính. Qua chân tiếp theo móc một mũi dời. Cứ như vậy chúng ta sẽ lặp lại móc cho đến khi hết cái vòng tròn này. Khi mình móc đến cái cụm móc cuối cùng và khi mình thực hiện mũi dời thì mình sẽ kéo một đoạn len và mình cắt len. Rồi sau đó mình sẽ sử dụng kim khâu len nè, mình xỏ vào và mình sẽ giấu những cái đoạn len thừa này vào bên trong các mũi móc. Mình sẽ sử dụng len có kích thước là 1.5mm và kim có kích thước là 2mm để mình móc hoa. Thì trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Mọi người quan sát cách mình tạo vòng tròn ma thuật nha. Như vậy là mình đã tạo xong vòng tròn ma thuật. Sau khi mình tạo được vòng tròn ma thuật với một mũi bính, mình sẽ móc thêm một mũi bính nữa. Ở đây là 2 mũi bính. Khi đó mình sẽ lấy len và móc vào vòng tròn ma thuật này một mũi kép. Tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi bính và mình quay trở lại vòng tròn ma thuật này, mình móc một mũi dời. Đó, như vậy là mình đã tạo xong một cánh hoa rồi. Chúng ta sẽ lặp lại cách móc vừa rồi để tạo cánh hoa thứ hai. 2 mũi bính. Sau đó lấy len và móc vào vòng tròn ma thuật này một mũi kép. Rồi mình móc tiếp 2 mũi bính và quay xuống vòng tròn ma thuật này móc một mũi dời. Và chúng ta đã hoàn thành xong cánh hoa thứ hai. Chúng ta sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi để tạo đủ 5 cánh hoa. Rồi mọi người sẽ móc tiếp để có đủ 5 cánh hoa nha. Rồi sau khi là mình đã tạo xong 5 cánh hoa rồi, mình sẽ cắt len. Rồi mình dùng kim móc để kéo cái đoạn len mình vừa cắt nè, đem xuống phía dưới.
Và đồng thời mình sẽ cầm cái sợi dây của cái vòng tròn mã thuật nè, mình kéo chặt lại. Như vậy là cái bông hoa của mình đã hoàn thành. Sau khi móc những bông hoa màu đỏ thì mình sẽ móc những bông hoa màu xanh. Mọi người sẽ móc cho mình là 5 hoa đỏ và 5 hoa xanh ha. Bây giờ chúng ta sẽ dùng len màu đỏ để móc cái nơ. Trước hết chúng ta sẽ tạo nút thắt đầu tiên. Rồi. Sau khi tạo được nút thắt đầu tiên, mình sẽ móc lên một dây bính với 28 mũi bính. 1 2 3 4 5 6. Sau khi có được 28 mũi bính, chúng ta sẽ móc hàng móc đầu tiên. Ở hàng móc đầu tiên này chúng ta sẽ quay lại từ chân thứ hai tính từ kim là chân này. Mình sẽ đưa kim vào đây và móc một mũi tăng, tức là 2 mũi đơn chung chân. Ở chân tiếp theo mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Và cứ như vậy mỗi chân mình sẽ móc một mũi đơn cho đến chân móc cuối cùng. Thì mình sẽ dừng lại ở chân móc cuối cùng nha. Khi mình móc đến chân móc cuối cùng thì mình đã móc được là 25 mũi móc đơn. Đến chân cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung chân. 1 2 và 3. Rồi mình sẽ qua đầu dây bên đây và mình sẽ móc đối xứng lại. Ở chân tiếp theo này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Rồi qua chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Và như vậy cứ lần lượt mình móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Mình sẽ đi đến chân cuối cùng. Bây giờ chúng ta còn lại chân móc cuối cùng. Thì lúc đầu tiên là mình đã móc vào chân này là 2 mũi đơn chung chân. Thì bây giờ mình chỉ cần móc vào đây là một mũi đơn nữa. Như vậy là nó đã đảm bảo được là cụm 3 mũi đơn chung chân đối xứng với cái đầu dây bên đây. Thì mình sẽ móc mũi dời vào mũi đơn đầu tiên để mà mình kết hàng. Rồi sau khi kết hàng rồi mình sẽ kéo vào một đoạn len và mình cắt len. Chân móc mũi dời này mình sẽ đưa kim vào để mình nối len màu xanh vào để mình móc tiếp hàng thứ hai. Đây, đưa kim vào và lấy len xanh lên. Lên một bính. Và ở chân móc này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chúng ta qua chân tiếp theo, mình sẽ móc vào đây là một mũi tăng. Rồi, mình qua chân kế bên, mình móc một mũi đơn. Sau đó mình sẽ qua chân tiếp theo, mình lấy len và móc một mũi nửa kép. Rồi mình qua chân tiếp theo, mình lấy len và móc vào đây một mũi kép. Và mình sẽ móc lần lượt là 7 mũi kép. Thì mình đã móc được một mũi kép rồi, mình sẽ tiếp tục móc tiếp cho đủ 7 ha. Rồi mũi kép thứ hai, 3 4 5 6 và 7. Đó, mình sẽ lấy len và móc vào chân kế bên này một mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. 3 chân tiếp theo mỗi chân mình sẽ móc một mũi dời.
mình sẽ qua chân tiếp theo và mình móc một mũi đơn, kế đến là một mũi nửa kép. Rồi sau đó chúng ta sẽ móc lần lượt mỗi chân móc là một mũi kép và mình móc 7 mũi kép. Mũi kép thứ nhất, mũi kép thứ hai, 3, 4, 5, 6 và 7. Sau đó chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn, chân kế bên mình móc mũi tăng. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Rồi chân kế bên mình sẽ móc mũi tăng. Và chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ qua cái bên đối xứng này, mình móc tiếp tục. Ở đây mình sẽ móc một mũi nửa kép. Sau đó là 7 mũi kép lần lượt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiếp theo mình sẽ móc một mũi nửa kép. Tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Sau đó mỗi chân sẽ móc là một mũi dời và móc 3 mũi. 1, 2 và 3. Rồi chúng ta lại lặp lại cái cụm móc vừa rồi. Chân tiếp theo là một mũi đơn. Chân kế bên sẽ là mũi nửa kép. Sau đó là 7 mũi kép lần lượt. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và 7. Và chân tiếp theo mình sẽ móc mũi nửa kép. Rồi chân kế bên sẽ móc mũi đơn. Và còn lại chân cuối cùng chúng ta sẽ móc mũi tăng. Rồi mình sẽ kết hàng qua chân móc đầu tiên này. Và mình sẽ kéo một đoạn len dài. Đây khoảng dài một tí thôi. Và mình sẽ cắt len. Ở đây mọi người sẽ cắt bỏ len thừa này đi. Rồi mình sẽ dùng kim khâu len, mình xỏ cái đoạn len này vào. Rồi mình sẽ đưa nó vào phía sau của cái mũi dời nè. Rồi, mình lật qua bề bên đây. Ở chỗ mà cụm 3 mũi dời nè, mình sẽ đưa kim vào để kéo cái nơ lại, định hình cái nơ. Rồi. Đó, như vậy là cái nơ nó đã thành hình như thế này. Rồi mình sẽ quấn, mình dùng len này mình quấn. Rồi sau đó là mình sẽ giấu cái đoạn len này vào bên trong như thế này để khóa chặt nó lại. Chúng ta sẽ tiến hành dán để trang trí ha. Mọi người sẽ dán xen kẽ giữa màu đỏ và màu xanh như thế này. Mình sẽ dán cho nó đầy hết cái vòng tròn này.
Chúng ta đã móc xong mẫu vòng nguyệt quế mini để đón chào Noel năm nay. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Nếu thấy video có ích, mong rằng các bạn hãy để lại cho mình một lượt thích và một lượt đăng ký kênh để chúng ta có thể gặp lại nhau nhiều hơn.